đấy đi cầm gỗ này kê để kê cái máy lên. Rồi hộ lên nữa khách. Từ từ nhá. Xin một tí. Rồi. Máy không ngủ được. Đây xoay ngang ra để. Rồi. Đây máy không ngủ được. Lại chỗ này này, chỗ này. Xong đánh sạch lại. Xong đây em đang xử lý cái này mà không ngủ được. Không ngủ được. Xử lý cái khác. Đây không ngủ được, ngủ căng lắm. Em vào lấy. Rồi để đấy chị xử lý cho.
เ
เ
lý xong rồi đấy hả chị? Xong rồi đó. Sao không ấy được à? Không nổi lên được à? Chị về tay chị đau cổ tay lại quay người đau cổ tay. Rồi. Ok, thế là đã xong.